Nó bự vậy mà nó cũng còn bự. Coi nó uống. Rồi được rồi. Bự vậy mà cũng bú nữa. Sữa không biết. Ai biết. Nghĩ các con chứ. Nó đang bú thiệt. Nó mới 2 tuổi mà. Dành sữa. Hai con dành. Thì 2 tuổi người ta còn bú không? Cũng còn nè. Thấy không? Có thằng 2 tuổi còn sữa nữa kìa. Nó bự khổng lồ rồi chứ bộ. Được rồi.